đó. Có phải em bỏ lại nỗi đau là khi chấp nhận làm kẻ thứ ba một cách hoán đổi không hoàn hảo? Cũng do ngốc mà thôi, đã biết là cho không nhận lại, tại sao lại nói cho người ta biết để người ta phỉ lời nói dai? Cũng có lúc anh bị trầm cảm vì một cú sốc như vô hình, một người quen anh cướp em đi mất, liệu rằng anh có thể bình tĩnh được như vậy hay không? Hay em xem đó là trò đùa? Cũng nhiều bài hát anh gọi tên em ở trong những thức anh từng hứa, anh yếu lời hứa mà anh từng hứa với em hôm nay là dư thừa, thì em cứ phủ như chưa từng nghe một lời chia tay không còn nữa. Vẫn biết rằng anh tốt với em, nhưng em lại yêu một người khác, tình yêu tam giác là ba mũi dao, biết như vậy mà vẫn đòi chát sao? Có lẽ em cho anh khùng và chia tay trong dứt khoát, anh sẽ cấm em làm anh đau, tạo vết thương bên trong thể xác này. Anh cấm em nói yêu anh khi đang trong vòng tay người khác, và anh cấm em nhìn vào anh bằng đôi mắt đen không còn cảm giác. Anh cấm em đi bên đó mà lúc nào cũng nghĩ đến anh, đối với tư cách một người đi trước, giá trị của anh vẫn hơn một lần. Anh cấm em đem so sánh ai tốt hơn những việc anh làm, vì em chưa hiểu được hết khái niệm một người đàn ông cần phải quan tâm. Anh cấm em rơi nước mắt khi vô tình có nghe bài hát này, anh cũng sẽ cấm em nghe từ cấm khi em không còn là người. Anh cấm em nói yêu anh khi đang trong vòng tay người khác, và anh cấm em nhìn vào anh bằng đôi mắt đen không còn cảm giác. Anh cấm em đi bên đó mà lúc nào cũng nghĩ đến anh, đối với tư cách một người đi trước, giá trị của anh vẫn hơn một lần. Anh cấm em đem so sánh ai tốt hơn những việc anh làm, vì em chưa hiểu được hết khái niệm một người đàn ông cần phải quan tâm. Anh cấm em rơi nước mắt khi vô tình có nghe bài hát này, anh cũng sẽ cấm em nghe từ cấm khi em không còn là người. Anh cấm em hay thức khuya uống cà phê vào 2 giờ sáng, biết sức khỏe em không được tốt thì đừng cố gắng quên đi thời gian. Anh cấm em đi về đêm khi đã không còn anh bên cạnh, vì anh biết chắc nó không thể cản đi những hạt mưa trên mái tóc mềm. Anh biết là em sẽ hỏi lấy tư cách gì anh sang vào, thì cũng đơn giản là một thằng ngốc làm tròn trách nhiệm mặc dù xa nhau. Em quên đi việc anh làm, nếu anh nói em bảo kẻ công rồi em sẽ nói là em không bắt, tại sao anh làm rồi còn dài dòng. Với nó thì mọi việc khác đó không làm cũng được ghi nhận, mà thôi đâu còn quan trọng nữa, đâu phải chỉ trong vài lần đành ngậm miệng lại để em vui thôi. Nói sao thì chuyện cũng vậy rồi, chỉ tiếc là không thể gửi